Không thể tin nổi, viết bộ mã độc đánh cắp dữ liệu hơn 94.000 máy tính trên toàn thế giới, hóa ra lại là nam sinh lớp 12 tại Thanh Hóa. Sự việc gây chấn động tại Thanh Hóa khi lực lượng an ninh mạng triệt phá đường dây phát tán mã độc quy mô toàn cầu. Nhân vật chính là NVS, một học sinh lớp 12 đã tự mày mò học Python và C++ để tạo ra các phần mềm đánh cắp dữ liệu cực kỳ tinh vi. Từ năm 2024, Sơ hoàn thiện bộ mã độc có khả năng vượt qua các lớp bảo mật, tự động thu thập mật khẩu, cookies rồi gửi về máy chủ điều khiển. Không dừng lại ở đó, nam sinh này còn hợp tác với các đối tượng tại Hà Tĩnh, Nghệ An để phát triển dòng mã độc mang tên BSA Stealer and Adonis. Thủ đoạn của nhóm này là gửi email hàng loạt, giả dạng tệp PDF để lừa người dùng cài đặt, từ đó chiếm quyền điều khiển máy tính từ xa. Kết quả điều tra cho thấy hơn 94.000 máy tính tại châu Âu, châu Mỹ đã bị nhiễm độc, giúp nhóm này thu lợi bất chính lên đến hàng chục tỷ đồng. Hiện cơ quan an ninh điều tra đã khởi tố vụ án và 12 bị can. Đây là lời cảnh báo đắt giá về việc sử dụng tài năng sai chỗ, vi phạm nghiêm trọng pháp luật về an ninh mạng.